series chiến đấu một que nhé. Ok, mình sẽ bắt đầu với các bạn. Xe của bà bán không? Đúng rồi, xe của và nếu mà không ok sẽ chơi tiếp. Sẽ đấu sức qua tên rồi vậy. Sức qua tên rồi vậy. Ok các bạn ơi, mình sẽ đấu mỗi giờ thì biết các bạn. Mình dùng chiêu này. Chiêu này nhanh đó các bạn ơi. Đâu, như cái những mình nè. Wow, những người giống giải các bạn. Man the force. Cung là cái chân mình là cung mình nhé các bạn. Nó tuyệt chiêu đào cho mình đào siêu nhanh. Ok đào tầm ông nuôi ong dập gai tóc nuôi ong. Mời các bạn xem cho đúng vào chân này bóc từ ong. Ok luôn được 200 này các bạn. Hấn chú khí cái bắn các bạn, bắn làm thấy người á. Hút bung vậy các bạn ơi, hút bung vậy các bạn ơi. Bắn như thế này, bắn như thế này, đánh nè, này thì đánh, nhanh thì đánh không? Mà em này cái, tôi nghĩ là mình cần theo con đăng hành, cho nên mình phải ra chúng ta chơi hành với các bạn. Cái mình chiêu mà nuôi cung nuôi cơm và mình sẽ một tuần mình sẽ quay khoảng 4 video. Trong video này là video thứ 3 các bạn. Thứ 6 mình có quay video nhé. Ok. Đập vàng. Cái này là cái bạn nó cứ ý mình định á. Bạn nó hay lắm. Mình biết kênh mình like và share nhé. Bạn mình biết kênh cái da và hiên. Chủ sạch. Và do mình ở ngoài đường trên nó ổn các bạn. Đó các bạn mình lỗi cho các bạn. Nó không mình chỗ mình các bạn. Hay lỗi không các bạn. Mở kênh này hắn cho các bạn. Mình sẽ nâng cấp. Mình không